Xin mến chào quý cô chú, anh chị và các bạn. Mình là Bi Diêu. Chào mừng đến với kênh của mình. Lại là một chuyến đi nữa trong hành trình khám phá lịch sử của tôi. Chuyến đi ngày hôm nay mang tên khám phá lăng tẩm vua Gia Long tại Huế. Vậy ông là ai? Lăng Gia Long có kiến trúc như thế nào? Tẩm điện Minh Thành là gì? Và bí mật nào về vua Gia Long sẽ được hé lộ? Tất cả sẽ có trong video ngày hôm nay. Vua Gia Long tên thực là Nguyễn Phúc Ánh, sinh năm 1762 và mất năm 1820, thường được gọi là Nguyễn Ánh. Ông trị vì đất nước từ năm 1802 đến năm 1820, lấy niên hiệu là Gia Long. Gia trong từ gia đình là vùng đất Sài Gòn ngày nay, còn Long là Thăng Long, Hà Nội ngày nay. Ý muốn nói là trong triều đại mà mình cai trị thì đất nước Việt Nam thống nhất một giải từ Bắc vào Nam, Giang Sơn liền một cõi. Ông cũng là người sáng lập ra nhà Nguyễn, tồn tại 143 năm, từ năm 1802 đến năm 1945, với tổng cộng 13 vị vua. Đây cũng là triều đại quân chủ cuối cùng trong lịch sử Việt Nam. Ông đánh bại quân Tây Sơn sau sự ra đi đột ngột của vua Quang Trung lên ngôi hoàng đế vào năm 1802, thống nhất đất nước, chính thức sử dụng quốc hiệu là Việt Nam. Lãnh thổ dưới thời vua Gia Long cơ bản được hình thành từ Bắc vào Nam như ngày nay. Lăng tẩm Gia Long hay được gọi là Thiên Thọ Lăng. Đây là quần thể rất nhiều lăng tẩm trong Hoàng Quyến. Hiện nay thuộc địa phận của phường Long Hồ, quận Phú Xuân, thành phố Huế. Được bắt đầu xây dựng từ năm 1814 đến năm 1820, mất 6 năm xây dựng. Bắt đầu từ việc vua cho dựng thọ lăng để mai táng cho chánh phi của mình là bà Thừa Thiên Cao Hoàng hậu Tống Phước Lan. Đây càng đặc biệt hơn bởi vì là lăng mộ sóng táng, tượng trưng cho hình ảnh đẹp của hạnh phúc và sự chung thủy. Hình ảnh này chỉ có duy nhất tại đây, lăng tẩm vua Gia Long tại Huế. Vậy lăng là gì và tẩm là gì? Bạn đã bao giờ thắc mắc điều đó chưa? Dạ vâng, lăng là nơi có bộ thành, hay còn được gọi là nơi chôn cất thi hài của vua. Còn phần tẩm là nơi dành cho nhà vua làm việc, sinh hoạt khi còn sống. Và sau khi mất, nơi này trở thành nơi thờ tự để các vua đời sau đến thăm viếng và nghỉ ngơi. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu lăng Gia Long có gì, kiến trúc của nó ra làm sao, và nơi đây có những điều đặc biệt nào. Trước mặt lăng, chúng ta dễ dàng quan sát thấy có hai cột rất lớn và cao. Đây được gọi là trụ biểu, nó mang ý nghĩa cho sự trường tồn bền vững của triều đại, hay cũng là dấu mốc để khi người ta nhìn thấy nó, người ta biết được rằng mình sắp chuẩn bị tiến vào một công trình lớn, trang nghiêm, yêu cầu nghiêm túc và tôn trọng. Trên nóc trụ biểu thì có hai búp sen nhỏ, nó được ví như hai ngọn đuốc sẽ soi sáng linh hồn nhà vua về với cõi vĩnh hằng. Xưa kia thì ở đây đã từng tồn tại đến 85 cột trụ biểu như vậy, bây giờ thì chỉ còn 2, để cho chúng ta thấy được sự tàn phá của thời gian và chiến tranh nó lớn như thế nào.
Toàn bộ khu vực lăng tẩm này được bao bọc bởi 42 ngọn núi lớn nhỏ với nhiều tên gọi khác nhau. Lấy ngọn Đại Thiên Thọ làm tiền án và cũng đặt tên cho quần sơn này là Thiên Thọ Sơn và đặt tên lăng là Thiên Thọ Lăng để che chắn bảo vệ cho cả khu vực. Với tất cả các lăng tẩm của triều Nguyễn, yếu tố phong thủy thường được đề cao mạnh mẽ. Nguyên tắc chung là tiền thủy hậu sơn được áp dụng xuyên suốt. Có nghĩa phía trước là nước, phía sau là núi. Hồ dài chạy từ trái qua phải làm yếu tố minh đường, tức thủy tù phúc cho con cháu mai sau. Thực chất trước đây cái này chỉ là một khe suối, sau này người ta đào rùng ra cho nó thành một cái hồ hình Bán Nguyệt, nên hồ này có tên là hồ Bán Nguyệt. Và hiện tại chúng ta đang ở khu vực Sơn Trầu. Nơi đây có hai hàng tường đá tượng trưng cho quan văn, quan võ cũng như voi, ngựa. Ở đây có tổng cộng 10 người, 2 voi và 2 ngựa. Ngày xưa người ta quan niệm rằng lúc súng vua có người hầu hạ thì khi mất đi cũng phải có người theo hầu bầu bạn với vua ở thế giới bên kia. Hay nói cách khác, súng làm vua thì mất đi cũng phải làm vua là như thế. Mặc dù được khởi công xây dựng vào năm 1814 đến năm 1820, nhưng các công trình lại được xây dựng tiếp tục bổ sung vào sau này. Như hàng tường đá chúng ta vừa quan sát được xây dựng vào năm 1833. Qua khỏi những hàng tường đá uy nghiêm, chúng ta sẽ bắt gặp 7 tầng cấp tế. Những tầng cấp tế này được thiết kế giật cấp và phân chia sau những bậc tam cấp. Bước trên này dọc theo đường Thần Đạo, cảm giác càng lên càng cao hơn nữa, và điểm cao nhất là Vũ Thành, chính là trọng tâm của lăng, nơi có ngôi mộ của vua và hoàng hậu. Trước khi vào trong, chúng ta sẽ bắt gặp một lối cầu thang được thiết kế 2 con rồng hai bên bò từ trên xuống dưới. Mỗi con rồng ở đây được chạm khắc tinh xảo và được phỏng theo rồng Thanh của Trung Quốc. Thân rồng to, mạnh mẽ, khác với rồng thời Lý, thân rồng nhỏ hơn nhiều. Đặc biệt, chân rồng có 5 móng. Vì sao lại có 5 móng ạ? Người ta quan niệm rằng rồng 3 móng đại diện cho thường dân, rồng 4 móng đại diện cho quan, và rồng của vua phải có 5 móng đại diện cho uy quyền.
Tiếp theo là Bửu Thành Môn, hay được gọi là cổng chính để ra vào khu vực lăng mộ của Ngài. Thực ra, Bửu Thành Môn ngày xưa được làm bằng gỗ, mãi đến sau này, năm 1845, nó được thay thế bằng cửa đồng. Bước qua khỏi Bửu Thành Môn, chúng ta sẽ thấy một bức tường cao. Ở đây là có tới 2 tầng bức tường cao rộng và lớn, cao khoảng 3 đến 4 mét. Đây được gọi là bức bình phong. Trong văn hóa Huế, bức bình phong này có tác dụng che chắn gió lạ, gió đục từ bên ngoài vào trong nhà. Cụ thể ở đây là bức bình phong có tác dụng là nơi chặn những điều xấu, những điều không tốt cho bửu phong, phần mộ của vua. Đây vừa là khoa học, vừa là tâm linh trong văn hóa người Huế xa xưa, đến giờ vẫn còn tồn tại. Thông thường sẽ có một bức như thế, nhưng ở đây có tới từng 2 bức bình phong, cũng như là cả 2 bức vòng thành. Có thể do ở đây có tới từng 2 ngôi mộ song tán, nên mọi thứ ở khu vực này đều là có 2 phần. Theo quan sát, bên trong 2 vòng thành đều được xây dựng theo nguyên tắc hình chữ nhật. Đặc biệt vòng thành thứ 2 cao hơn một chút, nó ôm lại, cảm giác như nó ôm tròn khu vực vòng thành này vậy, cũng như nâng đỡ và tránh sự sụt lún cho phần mộ của vua và hoàng hậu. Và bây giờ đây là phần trọng tâm, phần đặc biệt nhất trong khu vực lăng tẩm Gia Long. 2 ngôi mộ làm bằng đá thạch thất được song tán theo quan niệm càn khôn hiệp đức, thể hiện tình cảm giàu đẹp cũng như sự trung thủy giữa vua và hoàng hậu. Hình ảnh này như muốn nói, lúc đương thời, lúc còn sống, chúng ta cùng đồng cam cộng khổ gây dựng cơ đồ Giang Sơn, thì khi sang thế giới bên kia, chúng ta sẽ vẫn ở cùng nhau. Và đặc biệt, khi đứng từ phía sau, nhìn nơi tiếp giáp giữa 2 phần trước nóc mộ, sẽ thấy đỉnh của Đài Thiên Thọ nằm ở chính giữa, chính xác đến không sai một ly. Đây là một chi tiết khá độc đáo, khiến lăng Gia Long trở thành lăng mộ có kiến trúc phong thủy độc đáo bậc nhất Việt Nam. Và như chúng ta đã biết, 2 ngôi mộ nằm lộ thiên như thế, nhưng chưa biết chắc chắn được liệu dưới kia có còn thi hài của vua và hoàng hậu hay không. Vì có những chuyện được đồn đại là triều đại sau mà lên ngôi sẽ đào bới mạ của triều đại hiện tại để trả thù. Cũng giống như thời Quang Trung Nguyễn Huệ vậy, đã từng đào mộ Quật Mã, cha của vua Gia Long, vứt xuống dòng sông Hương. Cho nên chính bản thân nhà vua cũng rất sợ lịch sử lặp lại. Đồng thời khi nhà vua mất đi, các ngài sẽ không tuẫn táng người thật vào bên trong, mà chỉ chôn cất vàng bạc châu báu, gọi là đồ tùy táng xuống dưới. Và đây cũng là lý do mà khiến nhà vua không thể nào cho chúng ta biết được ngài chính xác được chôn ở đâu. Có người còn nói đùa rằng có lẽ thi hài của ngài và hoàng hậu được chôn cất đâu đó trong những rừng thung rộng lớn như thế này rồi. Và cho dù nó có như thế nào đi chăng nữa, thì đối với người Huế sống về mặt tâm linh, Bửu Thành này là nơi an nghỉ vĩnh hằng của nhà vua và hoàng hậu.
Và đây là phần tẩm điện. Như đã nói từ trước, tẩm điện là nơi dành cho nhà vua làm việc, sinh hoạt khi còn sống, và cũng là nơi để thăm viếng, thờ tự cho các vị vua triều Nguyễn sau này khi đến thăm vua Gia Long. Và bây giờ chúng ta tiến vào cổng nghi môn. Cổng chính để ra vào tẩm điện được xây dựng theo lối tam quan. Vậy tam quan là như thế nào? Tức có nghĩa là khi vào tẩm điện sẽ có 3 lối đi. Chính giữa là lối dành cho nhà vua, trái quan văn, phải quan võ. Và có một lưu ý nhỏ là vị trí trái phải phải được phân định từ trong ra ngoài, chứ không phải xác định từ ngoài vào trong. Nhìn vào từ bên trong, chúng ta còn bắt gặp 2 ngôi nhà theo quan niệm tương tự: Tạ Văn, Hữu Võ, tức trái quan văn, bên phải quan võ. 2 ngôi nhà này được gọi theo thứ tự Tạ Vu và Hữu Vu, chỉ gồm một tầng, mái nhà lợp ngói màu xanh gọi là thanh lưu ly, chính là vị trí của bác quan văn võ phò tá cho nhà vua. Còn nơi được lợp ngói màu vàng, ngói này gọi là hoàng lưu ly. Đây chính là tẩm điện chính, hay được gọi là điện Minh Thành, nơi dành riêng cho nhà vua. Thực ra, Điện Minh Thành này đã trải qua quá trình xây dựng cũng như đã được trùng tu lại qua rất nhiều thời kỳ. Minh Thành có nghĩa là sự hoàn thiện rực rỡ. Xung quanh trên những bộ mái trang trí những con rồng đắp nổi đại diện cho nhà vua. Từ ngoài nhìn vào, chúng ta nghĩ ngôi điện này thấp bé, nhưng khi vào bên trong là cả một không gian cực kỳ rộng lớn. Sở dĩ như vậy là bởi vì tòa nhà này được xây theo lối nhà kép, trùng lương, trùng thiềm, hay còn được gọi là trùng thiềm điệp ốc. Ở giữa nối bởi một trần thừa lưu, hay còn được gọi là trần vỏ cua, nó cứ cong cong như con cua vậy. Đồng thời trên đó có một hệ thống máng xối bằng đồng sẽ hứng nước mưa từ mái sau của nhà trước và mái trước của nhà sau để đổ ra 2 đầu rồng đắp nổi ở 2 bên cung điện. Đây là một điều rất thú vị trong công trình kiến trúc của các vị vua triều Nguyễn. Nơi thắp hương cúng vái được gọi là án thờ. Ở dưới tầng mái còn có các ô hộc với những bức tranh khác nhau, có thể là hoa mai, hoa lan, hoa trúc, hoặc có thể là tranh rồng, tranh phượng. Đây là lối trang trí đặc trưng của kiến trúc cung đình Huế. Dưới thời của vua Gia Long thì ngôi điện này rất là đơn giản. Sau này dưới thời của vua Khải Định vào năm 1922 thì toàn bộ sườn nhà được sơn son thép vàng. Sơn son thép vàng tức là màu chính, màu chủ đạo của sườn nhà là màu đỏ. Sơn đỏ này được sử dụng từ nhựa cây son
ở trên rừng. Sau đó người ta dát lên trên là những họa tiết bằng vàng lá hoặc là vàng quỳ. Quá trình dán lên này được gọi là thép vàng, mang ý nghĩa của sự cao quý, làm nổi bật. Đây là nét văn hóa độc đáo, ấn tượng của người Việt Nam ta. Khu vực thứ ba trong tổng thể khuôn viên Lăng Tẩm Gia Long là nhà bia, hay được gọi là bia đình. Bia đình được xây dựng đơn giản bởi 2 tầng lầu, và trong đó có đặt tấm bia tên là Thánh Đức Thần Công. Đây là tấm bia do con trai Tài Vì viết để ca ngợi công đức của vua cha mình. Chính là tấm bia nhà vua Minh Mạng đã biên soạn và hoàn tất vào năm 1820 để ca ngợi công đức của vua Gia Long. Tấm bia này được đánh giá là tinh xảo và sắc nét. Có lẽ trong suốt 18 năm trị vì đất nước của mình, từ năm 1802 đến năm 1820, vua Gia Long là vị vua đặc biệt nhất. Ông là người góp công lớn trong việc thống nhất toàn vẹn lãnh thổ từ Bắc vào Nam, cũng như kiện toàn bộ máy nhà nước từ trung ương đến địa phương. Đâu đó cũng có những sai lầm của chính ông, nhưng xét cho cùng Việt Nam bây giờ có được là nhờ công rất lớn từ vị vua này, vua Gia Long. Nhà vua được yên nghỉ trong những rừng thung rộng lớn. Những rừng thung này chúng ta có thể hiểu được rằng thung nó tượng trưng cho người quân tử ngay thẳng và nghiêm minh. Đồng thời thung nó cao vút lên trời. Người ta nói rằng nó như những chiếc cầu thang nối giữa trời và đất, để linh hồn của các vị vua nhà Nguyễn có thể đi và về giữa hai cõi. Và chính bản thân nhà vua Gia Long và hoàng hậu cũng muốn được như vậy.